Đàm Tùng Vận thật quyến rũ. Nhiều nhân vật nam nổi bật trong làng giải trí trong nước đã trở thành bạn diễn của anh trên màn ảnh, gây nên những cuộc bàn tán sôi nổi. Giải trí Ben Ben. Với nụ cười trong sáng, ngọt ngào cùng tuổi tác trường tồn, Đàm Tùng Vận đã một lần nữa làm mới ấn tượng và sự công nhận của bạn về nữ thần không tuổi hay trong mọi trường hợp. Biên tập viên đều bị thu hút sâu sắc bởi nụ cười ngọt ngào, khả năng diễn xuất xuất sắc và quá khứ buồn của Đàm Tùng Vận. Cô ấy thực sự là một người xinh đẹp và anh hùng. Đặc biệt là tại đêm hội hét lớn năm 2023, sau khi Đàm Tùng Vận nhận giải, cô ấy uyển chuyển bước xuống cầu thang, khom người, cẩn thận đi qua đám phóng viên. Tư thế của cô ấy thực sự đã khắc sâu bản chất của hai chữ Y giáo dục vào xương tủy. Tuy nhiên, ngoài tính cách cao quý của Đàm Tùng Vận, cô còn mặc một chiếc váy dài màu trắng thướt tha. Vừa lộng lẫy vừa đáng yêu. Ngay cả khi máy ảnh phóng to để chụp cận cảnh Đàm Tùng Vận, sống mũi tự nhiên và đôi môi gợi cảm của cô vẫn là hình mẫu của nét quyến rũ tự nhiên. Nói thẳng thắn thì tuy khuôn mặt trẻ thơ của Đàm Tùng Vận có thể hạn chế sự phát triển của cô trong diễn xuất nhưng khuôn mặt thật của cô vẫn khá hiếm trong ngành giải trí. Với vẻ đẹp ngọt ngào và hàm lượng đường siêu cao, Đàm Tùng Vận đã thu hút được rất nhiều người trai đẹp cao ráo, đẹp trai trong giới giải trí trong nước. Trong bộ phim Đẹp hơn cả vì sao mới phát sóng gần đây, Đàm Tùng Vận đã tìm được một anh chàng siêu đẹp trai khác là Hứa Khải. Khi Hứa Khải hôn Đàm Tùng Vận một cách nồng nhiệt, biên tập viên không khỏi thở dài, sức quyến rũ của Đàm Tùng Vận quả thực không thể cưỡng lại. Tiếp theo, chúng ta hãy cùng xem Đàm Tùng Vận đã quy tụ được bao nhiêu mỹ nam trong giới giải trí trong nước, và xem không nhé. Đàm Tùng Vận. Hứa Khải, em đẹp hơn cả ánh sao. Trời ơi, Đàm Tùng Vận vui quá. Được đánh thức khỏi giấc mơ bởi những ngón tay thon dài của anh chàng đẹp trai Hứa Khải, khoảnh khắc đó thật tự nhiên và ngọt ngào. Khoảnh khắc Hứa Khải chạm vào Đàm Tùng Vân, nụ cười cô thu lại ngọt ngào đến mức khiến người ta say đắm. Biên tập viên không khỏi thắc mắc liệu Đàm Tùng Vận có đang diễn xuất theo đúng con người thật của mình không? Nhiều khán giả thốt lên, trời ơi, sau 10 năm, ghen của tôi vẫn đẹp như vậy. Cô ấy đúng là có bí quyết trẻ mãi không già. Phải nói rằng, Đàm Tùng Vận có một tâm lý tuyệt vời và cực kỳ tự chủ, kỹ năng diễn xuất của cô ấy tiến bộ nhanh chóng. Nhưng khuôn mặt trẻ thơ của cô ấy không có dấu hiệu lão hóa. Đặc biệt là Đàm Tùng Vận không chỉ bị đồng nghiệp vu khống, cấp trên coi thường. Thậm chí trên đường về nhà còn bị một tài xế taxi chửi bới ngầm. Mọi chuyện thực sự không ổn với cô, tuy nhiên, vào đúng lúc không may này, Hứa Khải lại như một bạch mã hoàng tử bước đến bên Đàm Tùng Vận, thái độ lạnh lùng không chút kiềm chế. Đôi mắt đờ đẫn và vẻ mặt sửng sốt của cô ngay lập tức khiến không gian xung quanh tràn ngập bầu không khí lãng mạn màu hồng. Đàm Tùng Vận sắp mở một doanh nghiệp và đã khởi nghiệp thành công. Khi nhận được quà từ người bạn thân nhất của mình là Herusian, cô ấy hỏi với vẻ mặt bối rối, tôi rất thích món quà này, nhưng tôi nên cắm phích cắm này vào đâu? Điều đáng nói là Đàm Tùng Vận không chỉ nở nụ cười ngọt ngào khi nhìn các chàng trai mà khi nhìn các cô gái, cô cũng vậy, thỉnh thoảng còn tự nhiên thể hiện biểu cảm buồn cười và đảo mắt. Mặc dù thành công trong kinh doanh, Đàm Tùng Vận vẫn cảm thấy buồn vì không tìm được nhà đầu tư. Lúc này, người gặp với Hứa Khải trước mặt bạn thân. Đàm Tùng Vận không hề che giấu sự xa lạ với Hứa Khải, còn tỏ ra có chút ngây thơ đáng yêu, còn Hứa Khải thì lại mang biểu cảm khóe miệng hơi nhếch lên, nắm giữ toàn cục. Tuy không phát ra tiếng động nhưng lại tràn đầy ngọt ngào, trong cảnh quay hậu trường, cảnh Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đuổi bắt và đùa giỡn thật khó quên. Cho thấy cảnh Đàm Tùng Vận như mèo trắng nhỏ ngọt ngào nhét con hổ lớn Hứa Khải vào túi. Khi Hứa Khải sử dụng quyền lợi của bạn trai, Đàm Tùng Vận tỏ ra ngại ngùng và có chút mơ hồ. Thực sự rất tuyệt vời, thành thật mà nói, vai diễn của Đàm Tùng Vận trong Em đẹp hơn ánh sao là một người phụ nữ mạnh mẽ truyền cảm hứng, trong khi ở Hathaway Home, cô lại thể hiện hình ảnh một bà nội trợ, chờ đợi chồng về nhà. Đàm Tùng Vận, Tỉnh Bách Nhiên, hành trình trở về trong Hathaway Bắc. Tỉnh Bách Nhiên đặt người bạn trai.
Toàn bộ cảnh quay vẫn khiến mọi người cảm thấy thoải mái và tự nhiên. Giống như trạng thái cuộc sống của một cặp đôi đã kết hôn nhiều năm. Khi tôi nhìn thấy cảnh Bách Nhiên cẩn thận lau khuôn mặt trẻ thơ và đôi bàn tay trắng mịn của Đàm Tùng Vận, tôi đã hiểu tại sao anh lại treo Đàm Tùng Vận lười biếng từ nhỏ. Tất cả đều là vì tình yêu của cảnh Bách Nhiên dành cho cô, ha ha. Tuy nhiên, trong đường về nhà, Đàm Tùng Vận không phải lúc nào cũng tỏ ra lười biếng. Nhìn xem, lúc cô ấy trèo lên ngựa và hôn Tĩnh Bách Nhiên một cách nồng nhiệt, bạn có ấn tượng về mặt thị giác không? Anh nhớ em nhiều lắm. Em có nhớ anh không? Khi Đàm Tùng Vận thốt ra những lời sến súa đó bằng giọng nói ngọt ngào của cô, cảnh tượng thời tiết lạnh giá và tuyết rơi dày đặc hiện ra. Trong nháy mắt đã thăng hoa bản chất của tình yêu Vương Khải, đi vào trong gió. Mặc dù bầu không khí tuyết rơi rất quyến rũ, nhưng cái ôm ngọt ngào của Đàm Tùng Vận và Vương Khải trên con đường đông đúc cũng khá bắt mắt. Khán giả cảm nhận được sự ngọt ngào của tình yêu qua cảnh hai người ôm chặt lấy nhau và chạy về phía nhau một cách thân mật. Ngay cả khi cô tỏ tình với Vương Khải sau khi say, Đàm Tùng Vận mới nhận ra rằng khi tỉnh táo, cô luôn ngoan cường, nhưng khi say lại biến thành một con mèo hoang lẳng lơ. Đàm Tùng Vận quả thực xứng đáng với danh tiếng của cô ấy. Cô ấy chuyển đổi giữa hai cảm xúc một cách nhanh chóng, tự nhiên và trôi chảy, và cảm giác chính phú với bạn diễn của cô ấy cực kỳ hợp nhau. Đàm Tùng Vận. Lâm Canh Tân, xin hãy gọi tôi là đạo diễn. Ai có thể ngờ rằng khi Đàm Tùng Vận cao 1,62 m, Hôn Liên Genshin cao 1,86 m. Hảo nét quyến rũ của tiểu mỹ nhân gợi cảm. Hơn nữa, Lâm Canh Tân không nhịn được mà hôn cô cuồng nhiệt, thậm chí còn hôn lệch cả mũi anh. Ha ha! Anh có thấy anh hôn quá mạnh không? Đáng nói là Đàm Tùng Vận không chỉ không làm khán giả mất tập trung trong những cảnh hôn mà còn diễn rất tốt trong những cảnh hài hước. Ngay cả khi cô ấy đau khổ đến mức bật khóc thì diễn xuất của cô ấy cũng đáng ngưỡng mộ không